Ok, hello mọi người. Hôm nay cô sẽ dạy thầy cô Huyền ha. Mọi người bật cam lên giúp cô nha. Hưng này, Bảo Châu này, Quỳnh Vi này, Nam Phong này. Hello Hưng. Lâu không gặp Hưng. Ok cô. Ơi, cái gì cơ? Ok, hello. Hello. Chí Kiên Lâm, tên con là gì nhỉ? Chí Kiên đúng không? Tên con là Kiên đúng không? Vâng, À em ha. là chị Tú. Ok. Rồi để cô xem ha. Lớp mình là có Khánh Linh vào chưa nhỉ? Khánh Linh chưa vào đúng không? Để cô điểm danh đã nhé. Có Khánh Linh chưa vào này. Còn ai nữa nhỉ? Nam Phong đã có chưa nhỉ? Nam Phong rồi đúng không? Nam Phong bật cam lên giúp cô nha con nha. Ờ, Quỳnh Vi rồi này. Bảo Châu rồi này. Viên An rồi này. Phương Vi. Ok, cô thấy Phương Vi rồi này. Gia Huy chưa có đúng không? Ừm, Bảo Ngọc. Bảo Ngọc cũng chưa nhỉ? Lớp mình bình thường cũng vào muộn như này à? Hay là tùy hôm đấy? Hả Hưng? Bình thường lớp các bạn có hay vào muộn không? Có Bình thường các bạn có hay vào muộn không con? ít. Ít à? Ok. Chí Kiên rồi này. Hoàng Hưng rồi nhá. Minh Minh. Minh Minh hình như lúc nào cũng vào muộn hay sao ấy nhỉ? Ok. Viên An ơi, con bật cam lên cho cô nào. Cô vẫn chưa thấy cam của con ạ. Sao Phương Vi lại để cái icon vừa khóc vừa cười là nào Phương Vi? Hello Viên An. Ok. Rồi, thế thì cô sẽ bắt đầu vào cái buổi học ngày hôm nay của chúng ta luôn nha. Quên, để cô sẽ điền nốt cái phần điểm danh nốt nhá. Các bạn chờ cô một chút thôi. Cô để cô điểm danh lại nào. Nam Phong, Quỳnh Vi, ờ, Viên An này, Phương Vi này, Chí Kiên, Hoàng Hưng này. Ok, rồi. Ngày hôm nay nha, chúng ta sẽ sang một cái chủ đề mà cô nghĩ là đối với các bạn cái bài ngày hôm nay khá là dễ. Đấy là mình sẽ học về cái từ enough với cả cái từ chill. Ok, cái từ enough nghĩa là gì nhỉ? Viên An có biết không Viên An? Từ enough nghĩa là gì hả con? Dạ là đủ rồi. Đúng rồi, enough nghĩa là đủ. Thế còn cái từ chill nghĩa là gì ở Việt Nam? Thế còn từ Cũng chill như thì sao? vậy. Cái gì hả con? Cũng như Cũng như cũng thế như á? vậy. Dạ. À, cái từ chill trong cái trường hợp này, ok, ví dụ như là I do chill đúng không? Hoặc là me chill thì có nghĩa là kiểu tôi cũng thế đúng không? Thế nhưng mà trong cái trường hợp này cái từ chill nó còn mang một cái nghĩa khác nữa. Có bạn nào biết không? Liên quan đến số lượng. Enough thì là đủ, thế còn chill thì sao? Chill là nó lớn hơn là nó nhiều hơn enough hay là nó ít hơn enough nhỉ cả lớp nhỉ? Cô mời Phương Vi nào. Là nó enough ạ. Đúng rồi, chính xác. Tức là cái từ chill nghĩa là gì hả con? Quá nhiều ạ. Chính xác, đúng rồi. Thì cái từ chill ngoài cái nghĩa mà Viên An nói ấy, là kiểu cũng thế đúng không? Thì cái từ chill ấy nó còn mang nghĩa khi mà nó để chỉ số lượng nhá, thì nó sẽ mang nghĩa là quá mức, quá nhiều, đấy chưa? Thì bây giờ chúng ta sẽ đi vào cái từ enough trước này. Rồi, thế thì bây giờ nha, các bạn nhìn thấy cho cô cái hình ảnh này á. Cái ông ấy nói là gì? I'm not fit enough, có nghĩa là tôi không đủ khỏe, đấy chưa? Thì các bạn sẽ nhìn thấy này, cái từ enough ấy, nó có nghĩa là đủ. Và cái từ enough khi mà nó đưa vào câu thì nó sẽ đứng cái vị trí như thế nào? Thì trước tiên là các bạn nhìn cho cô hai cái câu đầu nha, là cái ví dụ về cái trường hợp đấy là cái từ enough nó đang đứng đằng sau từ loại thứ nhất, đấy là đứng đằng sau tính từ, và cái số 2 đấy là nó có thể đứng đằng sau trạng từ. Ok, rồi cô xin mời Phương Vi đọc cho cô câu thứ nhất nào. I can't run very far. I'm not fit enough. I can't run very far. I'm not fit enough. Thì các bạn có thấy không? Ở đây cô sẽ có tính từ fit. Và tính từ fit là có phải nó đứng ở đằng trước cái từ enough chưa? Hay là cô nói cách khác là cái từ enough nó sẽ đứng đằng sau tính từ. Được chưa? Rồi cô sẽ có câu số 2 này. Let's go. We've waited long enough. Thì cái từ long này nó đang là trạng từ các bạn nha. Và cái trạng từ này đúng không? Thì nó cũng sẽ có cái từ enough theo sau. Được chưa? Thế nên các bạn nhớ cho cô nhé.
với cái trường hợp mà cô có tính từ và trạng từ thì cái từ enough sẽ đứng đằng sau. Ok. Rồi tiếp theo đấy là cái trường hợp mà enough kết hợp với cả danh từ. Cô mời Nam Phong đọc cho cô câu số 3 nào. Nam Phong ơi, con ở đó không? We have enough money. We don't need any more. We have enough money. We don't need any more. Thì cái từ này các bạn thấy không? Vừa lúc nãy cái từ enough nó đang đứng đằng sau đúng không? Khi mà chúng ta có cái từ phía trước nó là tính từ hoặc là trạng từ. Tuy nhiên khi nào mà các bạn chuyển sang một cái từ loại mới, đấy là danh từ, ví dụ money, rõ ràng nó là một cái danh từ đúng không? Thì khi đấy nha, các bạn muốn nói là các bạn có đủ cái đó thì các bạn sẽ đặt cho cô cái từ enough đứng phía trước nha. Cái trường hợp này thì enough sẽ đứng ở đằng trước này, còn cái từ enough ở phía trên là nó sẽ đứng ở đằng sau. Đó. Ok. Và ngoài ra nha, chúng ta có thể sử dụng cái từ enough một mình cũng được. Tức là các bạn sẽ không cần phải kết hợp với tính từ, trạng từ hay là danh từ. Ví dụ này, we don't need more money, we have enough. Rồi, thế thì trong cái câu này nhá, các bạn nhìn này, cái từ enough ở đây cô không hề kết hợp với cả một tính từ, một trạng từ hay là một cái danh từ nào đúng không? Thế thì bạn nào có thể giải thích cho cô là tại sao ở trong cái câu này nhá, mà cô không hề kết hợp với cả một cái danh từ nào hết. Thế nhưng mà cô vẫn hiểu là cái từ enough ở đây là ý là tiền. Cô mời Phương Vi nào. Thưa cô là nếu mà có 2 câu thì trước câu đấy là sẽ chỉ cái mình muốn nói là enough đấy ạ. Được rồi, ok. Tức là ý của Phương Vi đấy là ở phía trước người ta đã nhắc đến cái danh từ money rồi đúng không? Thế nên là đằng sau thì người ta không cần nhắc lại, đúng không? Đó, thì các bạn nhớ nhá. Khi nào mà kiểu nó đã quá rõ cái ý nghĩa, tức là khi nào mà kiểu nó đã quá rõ là kiểu các bạn muốn đang nói về cái gì rồi ấy, tức là phía trước bạn đã từng nhắc tới rồi, thì câu đằng sau các bạn không nhất thiết phải lặp lại cái danh từ đấy. Ví dụ câu đằng trước các bạn nói là gì? We don't need more money, là chúng tôi không cần thêm tiền nữa, chúng tôi đã có đủ rồi. Thì khi mà các bạn nói như thế là người ta sẽ tự hiểu là đủ ở đây chính là đủ money. Ok. Rồi, thế nên các bạn nhớ này, khi mà kết hợp với tính từ hoặc trạng từ thì enough sẽ đứng đằng sau, còn nếu mà kết hợp với danh từ thì enough sẽ đứng đằng trước, được chưa? Và enough còn có thể sử dụng một mình nếu như mà các bạn đã rõ là cái danh từ các bạn đang nói tới là danh từ nào. Ok. Rồi, vậy thì cô sẽ có những cái cấu trúc như sau. Đây chính là cái cấu trúc mà chúng ta vừa suy ra trong cái phần ví dụ vừa rồi nha. Đấy là nếu mà cô có tính từ hoặc là trạng từ thì cô sẽ đặt nó đằng trước cái từ enough. Ok. Còn nếu mà cô có danh từ thì cô sẽ đặt đằng sau cái từ enough. Ok. Rồi bây giờ các bạn sẽ nhìn cho cô cái phần examples nha. Cô sẽ có tổng là 3 examples tất cả. Và bây giờ các bạn sẽ có nhiệm vụ là các bạn sẽ điền cho cô cái từ enough kết hợp với cả cái từ nó đang có trong ngoặc nha. Ok. Cô sẽ cho các bạn 30 giây để nhìn qua 3 câu ví dụ này nhé. Ok. Hiện tại là cô đang thấy cánh bay của Phương Vi rồi. Còn bạn nào trong lớp mình muốn giơ tay để phát biểu không? Cô thấy thêm Trí Kiên này. Còn một bạn nữa nào. Thêm một bạn nữa cho cô nào. Có 3 câu tất cả. Gia Huy có muốn không con? Cô có Hưng rồi. Ok. Ok, được rồi. Vậy thì câu 1 cô mời Phương Vi nhá. Câu 2 cô mời Trí Kiên. Còn câu 3 cô mời Hưng nha. Rồi, câu 1 cho Phương Vi nào. This house isn't big enough for us. This house isn't big enough for us. Ok, Trí Kiên nào. I have enough money to buy this book. Very good. Ok. Hưng nào. We didn't leave Enough early. early có phải là danh từ không? Không. Không, thế thì con phải áp dụng cấu trúc trên. Cấu trúc trên thì là con phải sử dụng cái từ early đã rồi, còn mới đến từ enough thì nó sẽ là gì nhỉ? We didn't leave Early enough. Yeah, early enough. Ok. Cái từ enough Hưng phát âm lại cho cô nhé. Cái từ enough ấy, nó sẽ có cái ending sound, tức là có cái âm cuối nhá. Nó sẽ là được chưa? Enough. Phát âm lại. Enough. Yeah, very good. Ok. We didn't leave early enough. Rồi, bây giờ các bạn sẽ làm cho cô cái bài tập tiếp theo. Complete the sentences using enough plus the following words. So we have buses, chairs, cups, heart, room, tall, time, vegetables, warm, and white. Yeah, a lot of words, but we only have 4 sentences to do. So make sure that you carefully read all these sentences to find a word that best fits in the blank. Okay. For example, number 1, you're lazy. You don't work hard enough. Okay. So here, hard is an adverb. So I put an adverb before the word enough. Okay. This is an adverb we use to modify the verb work.
work hard enough. Okay, so what about number 2? Yeah, chị Kiên nào. Some of us. There's some problem with your mic, so I can't hear you now. Can you hear me now? Yeah, okay, very clearly. Some of us had to sit on the floor. They weren't warm enough. Warm enough? Are you sure? When you have to sit on the floor, it means that you don't have something to sit on. So normally people would sit on what? In a room? Okay, so what are you sitting on, Chị Kiên? I'm sitting on a chair. Yeah, a chair, right? So in the sentence, people have to sit on the floor. So it means that they weren't chairs. Yeah. Enough chairs. Yeah, enough chairs. Very good. Enough chairs. So chairs is a countable noun, which is now used in the plural forms. So we have to put the word enough before chairs. Okay. There weren't enough chairs. Okay. Phương Vi, number 3. Public transport isn't good here. There aren't enough buses. Yeah, there aren't enough buses. Very good. Okay, so number 4. Can I have the answer from Bảo Châu? Can you help me with number 4? I can't park the car here. The space isn't wide enough. Yeah, the space isn't wide enough. So, Bảo Châu, is wide an adjective or an adverb? Adjective. Yeah, very good. This is an adjective because we can use an adjective after a linking verb, which is be here, right? Okay, so what about number 5? Giao Huy, I always have to rush. There's never. I always have to rush. There are never. I always have to rush. There are never enough Enough what? time. Yeah, enough time. Very good. Okay, so now we move on to the next part where we will discuss the difference between to and enough. So to, it means more than necessary. Yeah, and enough and not enough means less than is necessary. For example, you never stop working. You work too hard. So it means that you work unnecessarily hard, right? So and in the second sentence, I use the word not enough. It means that less than is necessary. So this is necessary, okay? So if you use the word to, it means that you are having something that is more than necessary. And if you use the phrase not enough, it means that it is less than necessary, right? And now we have the structure too hot to eat. It means that to blah, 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 to verb, right? So we say the food was very hot. We couldn't eat it. And now I want to combine these two sentences into one by using the structure so that. So I can say the food was so hot that we couldn't eat it. Or I can say the food was too hot to eat. Okay, so as you can see in the second example, I use the pronoun eat. I use the pronoun it after the verb eat, okay, because I'm using it in a clause. Yeah, after the word that, we use a clause, right? So we have the food was so hot that we couldn't eat it. But in the third example, as you can see, there is no pronouns it at the end of the sentence because we are not using a clause here. We use the to verb pattern, okay? So please remember that you can say that we couldn't eat it, okay? But you cannot say too hot to eat it, okay? That would be redundant in this sentence, right? Okay, do you understand what I mean? Bảo Ngọc, can you explain what I have just said to the class in Vietnamese so that everyone can understand? Bảo Ngọc, can you help me? Can you say it again? Like Yeah, I mean, so I have just explained
the grammatical feature here, and now I want you to explain again to the class, but in Vietnamese, so that everyone can understand. Is that too hard? Vừa nãy cô vừa giải thích cho cả lớp cái điều gì nhỉ Bảo Ngọc nhỉ? Cái đoạn hồi nãy con nghe nó cứ bị chập chập chừng, con không hiểu sao luôn á cô. Ok. Thế thì bây giờ ok, thế thì Trí Kiên sẽ giúp cho Bảo Ngọc ha. Ok. Thank you Trí Kiên. Vừa nãy cô There's a problem with your mic again, or are you not saying anything? Try saying something. Let me check the audio quality. này thế nhỉ? Can we hear it now? Cô Oh, nghe okay. đi. Yeah. I can now. I can hear you now. Cô vừa nãy cô giải thích những cái cách viết khác của câu The food was very hot, we couldn't eat it. Cô chuyển nó từ hai câu thành một câu. Đúng rồi, cô đang chuyển từ hai câu đơn thành câu đúng không? Và làm cho nó ngắn gọn hơn. Ok. Thế nhưng mà con có nhìn thấy là cái điểm, các bạn nhìn cho cô nhá. Bây giờ cô có 3 câu đúng không? Câu thứ nhất, ví dụ thứ nhất nha, cô có tận 2 câu đơn liền. Ví dụ thứ hai cô chỉ còn mấy câu thôi à Trí Kiên nhỉ? Ví dụ thứ hai cô chỉ còn một câu ạ. Đúng rồi, ví dụ thứ ba thì cô chỉ còn mấy câu hả con? Cũng một câu. Đúng rồi, ví dụ thứ ba cô cũng chỉ còn một câu thôi đúng không? Thì các bạn nhìn cho cô này, ở cái câu thứ nhất ấy, người ta nói là gì? Đồ ăn rất là nóng, chúng tôi không thể ăn nó. Thì nó ở đây là cái gì hả Trí Kiên? Nó là đồ ăn ạ. Đúng rồi, nó là đồ ăn. Nhìn cho cô câu 2 này. The food was so hot that we couldn't eat it. Thì cái từ eat ở đây nó là gì? Eat thì nó vẫn là food. Đúng rồi, nó vẫn là the food. Nhưng mà cái câu 3 con có thấy con có thấy cái đại từ eat xuất hiện trong câu nữa không? Không ạ. Đúng rồi, chính xác. Thế thì vừa lúc nãy nha, từ nãy giờ là cô đang giải thích cho các bạn là tại sao cái câu số 2, câu 1, ví dụ thứ nhất với cả ví dụ thứ hai thì người ta lại có cái phần đại từ it ở trong câu. Thế nhưng mà cái câu số 3 thì nó lại không còn, được chưa? Thì cô giải thích lại một lần nữa cho các bạn nha. Tí nữa cô sẽ yêu cầu một bạn giải thích lại những cái điều cô vừa giải thích nhá. Rồi các bạn nghe kỹ này. Ở cái câu thứ nhất ấy, các bạn có thấy không? Cái từ it nó đang nằm ở trong một cái mệnh đề, đúng không? Hay là một cái câu đơn luôn ấy. Đấy là gì? We couldn't eat it. Và cái từ it ở đây nha, nó chính là cái đại từ nó chỉ cái danh từ là the food, đúng không? Nó thay thế cho cái danh từ the food để mà người ta không cần phải nhắc lại nữa, đúng không? Và nó đang là tân ngữ cho cái động từ eat là ăn. Câu số 2 cũng thế thôi, nó cũng là thay thế cho cái danh từ the food tại vì người ta không muốn nhắc lại lần nữa, được chưa? Và nó đang là cái phần tân ngữ cho cái động từ eat, đó. Và chỗ này thì người ta tất nhiên người ta vẫn có tân ngữ rồi, tại vì đứng sau that, có phải là sau that các bạn sẽ cộng với cả cho cô một mệnh đề không? Đúng không? Và verb mà có object thì các bạn cứ nhét object vào, đúng không? Thế nhưng mà câu số 3 này các bạn có thấy này, the food was too hot to eat. Đồ ăn quá nóng để ăn, thì các bạn có thấy không? Đằng sau người ta không hề dùng s verb nữa, các bạn thấy không? Trên này nhá, người ta có này, we là chủ ngữ này, couldn't eat là verb này, và eat ở đây là object, đúng không? Thế nhưng mà sang cái câu số 3 ấy, người ta sử dụng cái cấu trúc to thì người ta sẽ không còn sử dụng cái chủ ngữ ở đằng sau này nữa, đúng không? Không còn we couldn't eat it nữa mà người ta sử dụng thẳng là to eat luôn. Thì trong cái trường hợp đấy các bạn sẽ không cần phải nhắc lại cái tân ngữ nữa nha. Ok, tại vì tân ngữ nó chính là cái chủ ngữ này rồi. Ok, rồi. Ví dụ nha, cô có sẽ câu như sau. These boxes are too heavy to carry. Câu này nghĩa là gì nhỉ? Cô xin mời Quỳnh Vi nào, giúp cô dịch câu 4 này nào. These boxes are too heavy to carry. Con thưa cô là những cái hộp này nó quá nặng để bê. Đúng rồi, để mang vác, đúng không? Thì các có thấy là thì kiểu nếu mà bình thường người ta nói đúng không, sẽ là carry them, đúng không? Thế nhưng mà cái từ them khi mà con cho vào câu này nó sẽ bị sai. Tại vì sao? Tại vì là chỗ này mình không sử dụng mệnh đề, đúng không? Mà mình đang sử dụng cấu trúc là to và cộng thẳng với verb thôi. Thế nên là đằng sau mình sẽ không kèm theo cái tân ngữ nữa nha. Nên là các bạn sẽ không lặp lại cái tân ngữ nha. Câu số 5 cũng thế thôi. The wallet was too big to put in my pocket. Chứ mình sẽ không nói là the wallet was too big to put it. Mình sẽ không lặp lại cái phần tân ngữ nữa nhá. Ok, nhớ này,
Riêng với cả cái cấu trúc to các bạn sẽ không lặp lại phần tân ngữ nữa, được chưa? Còn nếu mà cấu trúc so that hay là những cái câu đơn các bạn các bạn có thể cho cái tân ngữ vào nha. Ok. Rồi, thế thì bây giờ chúng ta sẽ thử chúng ta sẽ nhìn cho cô vào cái cấu trúc như sau. Trường hợp thứ nhất đấy là cô xét khi mà cái từ to is combined with an adjective or an adverb, okay? So we use the word to before we use adjective or adverb. And after this pattern, we can use for somebody to verb. For example, it's blah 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 late. Do anything about it now. Okay, so who can do this example? Using to combine with the word late and then combine with the verb do. Okay, Hưng nào. It is too late to do anything about it now. Yeah, excellent. It's too late to do anything about it now. Okay, so as you can see, late here is an adjective or an adverb, right? So we can use the word to before the word late, and after that we have the verb pattern, which is to do, okay, to show the purpose. Okay, Bảo Châu, what about number 2? Accidents like this happen all Too often. yeah, too often. Very good. So often here is an adverb of frequency, right? So since it's an adverb, so we can use the word to before it, right? Too often. It means all too often means much too often, okay? And what if after to, then what if we have a noun after the pattern to? So I'll divide it into 2 situations, right? So in the first situations, we have uncountable noun. So we have to use the pattern too much, okay? But if I have the plural noun, then I'll switch to the pattern too many, right? So let's apply this theory into the examples. Okay, Phương Vi, there are too many or too much? There are too many people at the meeting at the meeting for we to manage. Yeah. For us to manage. For us to manage. Very good. Okay, so since people is a plural noun, it means that you can count people, right? And people is a plural form of the word person. So I have to use the pattern too many. And then after for, I have to use an object pronoun, which is us, okay? Which presents the word we. And then I have a verb, so I have to use it in the to verb pattern, which is to manage, okay? So what about number 2? I bought too, Bảo Ngọc. I bought too much or I bought too many? I bought too much food. We had to throw some of it away. Okay, so why do you use too much instead of too many in this sentence? Can you give me an explanation? Because the food is uncountable now. Okay, very good. Food is an uncountable noun, so we have to use too much. Okay, the last one. Viên An, there are 35 children in each class. It's too much or too many? Viên An, are you there? There are 35 children in each class. It's too much. Are you sure? We are talking about children. Children is an uncountable noun or a countable noun in the plural form. Vienna, what do you think? Yeah, it's a countable noun, right? So we should fill in the blank with much or many. Vienna, once again, it's too? It's too many. Yeah, it's too many. Okay, so please take note that not in every situation we have to add the nouns in the sentence if the nouns is already clear, okay? So as you can see, children is already mentioned in the first sentence, so we don't have to
mention it again in the second sentence, right? So we can say too many, which means too many children. Okay. Okay. So we have the next exercise, in which you have to make one sentence from two using two or enough to. For example, we couldn't carry the boxes; they were too heavy. So I have two independent sentences, and now I want to combine these two into one by using the pattern to. Okay. For example, the boxes were too heavy to carry. Okay. So please remember that we don't use the object pronoun them after carry because we are not having, we don't have a clause here, right? Okay. So what about number two? Tegan, can you help me with number two? Number 2. Yeah. I can't drink this coffee. It's too hot. The coffee is too hot to drink. Yeah, the coffee is too hot to drink. Okay, Hưng, number 3. Nobody could move the piano. It was too heavy. The piano too heavy to move. The piano was too heavy to move. Okay. Nam Phong, number 4. Don't eat these apples. They are not ripe enough. This apple. Do you understand the meaning of the word ripe? No. No? Okay. So anyone? Ripe. What does the word ripe mean in Vietnamese? Hưng? Do you know the meaning of the word ripe? No? Okay, Huy? Đây có nghĩa là chưa chín đúng không ạ? Đúng rồi, tức là cái từ ripe có nghĩa là chín đúng không? Và trong cái câu này thì người ta nói là they are not ripe enough, có nghĩa là nó vẫn chưa chín. Okay, rồi. Go back to Nam Phong. Okay. Back to you. Don't eat these apples, they are not ripe enough. Which means đừng có ăn những cái quả táo này, chúng vẫn chưa chín đâu. Thì con sẽ viết lại cái câu này như nào hả Nam Phong? Con sẽ viết cấu trúc là kiểu quá để mà hay là đủ để mà? Nam Phong đấy, con vẫn chưa bật mic đâu. Đừng ăn những quả táo này. Chúng vẫn chưa chín đâu. Vậy thì con sẽ viết lại cái câu này như nào hả Nam Phong? This apple. Cô gợi ý câu tiếng Việt của nó nhé. Nếu mà tiếng Việt nha, con sẽ viết đấy là những cái quả táo này nó vẫn chưa đủ chín để ăn. Thì con sẽ viết như nào? These apples are not Ripe. Are not ripe enough. Để ăn. To eat. Yeah, to eat. Okay. These apples are not, you can use a short form which is aren't ripe enough to eat. So please remember that we use ripe enough, not enough ripe, right? Because ripe is an adjective. So we have to use an adjective before the word enough. Okay, Phương Vi, the last one. Okay. The situation is too complicated. It means, do you understand the meaning of the word complicated? It's a opposite. It has the opposite meaning to the word to the word easy. So it means that complicated is phức tạp. Okay? So it's an antonym to the word easy. Nào, bây giờ con sẽ không thể giải thích được cái tình huống này tại vì nó quá phức tạp. Vậy thì con sẽ viết đấy là tình huống này nó quá phức tạp để giải thích thì con sẽ viết như nào Phương Vi? The situation is too complicated. Is too complicated? To explain. Yeah, to explain. Okay.
The situation is too complicated to explain. Okay. Now we'll do a grammar quiz online. Okay. So we have the exercise number 1. You can choose too many, too much, or enough to complete the sentences below. So number 1, there's chicken. There's too much smoke in here. I can't breathe. Yeah, there's too much smoke in here. I can't breathe. Okay. Bảo Ngọc, number 2. I don't earn. Là thứ mà ta vô cùng yêu thích. I don't earn enough money to buy that car. Okay, I don't earn enough money to buy that car. Okay, so number 3, Bảo Châu. My manager says that I play. Quay phim. Bảo Châu. My manager said that I play well enough to win the competition. Yeah, well enough to win the competition. Very good. Quỳnh Vi, I know I talk. I know I talk too much. I know I talk too much. I should talk less. Okay. Rồi. Nam Phong, I don't think the door is. I don't think the door is. Okay. We heard some background noise. Yeah, Nam Phong, again, wide enough, too much wide, or enough wide? I don't think the door is wide enough. It's wide enough to get the sofa into the room. Okay, so what about number 6? Viên An, too many or too much money can be bad for football players who are still in the 20s. Too much money can be bad for football players who are still in their 20s. Okay, very good. Number 7. Number 7, chị Kiên. Number 7, I ate I ate. Oh, I'm sorry. I haven't told you the answer, right? Okay, so you have too many, or too much? I ate too much cake and felt sick later. Okay, so if cake is an uncountable noun, so there would be no S at the ending of the word, right? But now we see an Too S. many. Yeah, too many. Okay, number 8. Hưng now. I can't drink this milk. It's. Too hot. Yeah, it's too hot. Very good. Number 9. Phương Vi. I think I've eaten. I think I've eaten too. I think I've eaten enough. I don't feel very well. Okay, so if you don't feel very well, you've eaten too much or you've eaten enough. Which one is much. more suitable? Yeah. So if you eat too much, of course you will feel unwell, right? Like, yeah, you will feel uncomfortable when you eat too much. So I think the better solution to this answer to this question is too much. Okay, I think I've eaten too much. I don't feel very well. So the last one, there weren't. Bảo Châu. There weren't enough people to play a match, so everybody went home. Very good. There weren't enough people to play a match, so everybody went home. Can you help me translate this sentence into Vietnamese? Number 10, Bảo Châu. Tham gia trận đấu nên là Không đủ người để mà có thể chơi một cái trận đấu đúng không? Thế nên là làm sao hả con? dạ, mọi người đi về nhà. Đúng rồi, thế nên là tất cả mọi người về nhà đúng không? Okay, so we move to the next exercise. Number 1, you work too much, too many, or too. Bảo Ngọc. Which one is your answer? You work too much. You need a holiday. Very good. Number 2, my parents got angry because my marks weren't, Nam Phong, enough good, good enough, or too much good.
Too much good. Too much good? Are you sure? Your parents got angry. Good enough. Yeah, good enough. It means that your marks weren't good enough. So, yeah, your marks couldn't satisfy your parents' expectation, right? So they got angry. Okay, so what about number 3? Giao Huy, I can't help you. I can't help you. I have too many problems right now. Yeah, I have too many problems right now. Okay, so number 4, he didn't accept my project because he said it wasn't. Phương Vy? He didn't accept my project because he said it wasn't good enough. Yeah, he said it wasn't good enough. Number 5, Vietnam. This house is too much or enough small. This house is too small. We need a bigger one. This house is too small. We need a bigger one. Very good. Okay, now we move to the next page. Where you have to complete the sentences with too much, too many, or enough. And you should use the word in brackets as well. So, for example, there were Chị Kiên. There were too many people at the There were too many people at the concert, and we couldn't see anything. Very good. Hưng now, number 2. I'll talk to you later. I am too busy now. Yeah, I'm too busy now. Very good. You are too busy now, so you can't talk to your friend. Number 3. You aren't. Bảo Ngọc. You aren't. You aren't. You aren't too well to go to work. You should stay home. Too well? Are you sure? Which one is more suitable? You can use too much, too many, or enough with the word in brackets. Well here means that you are in good health. I mean, too well to go. I don't think it sounds natural. Enough well. Yeah, okay. You aren't enough well is the correct answer. Okay, number 4. You are. Bảo Châu. You are too nice. You must Yeah, learn to say you are no to too people. nice. You must learn to say no. Oh, I'm sorry. Well enough. I'm sorry. Okay. You aren't well enough instead of enough well. I'm sorry. Yeah, that was my mistake. Thank you, Phương Vy, for your reminder. Okay. So well here is an adjective, so we have to use an adjective before enough. Right. Okay. Thank you, Phương Vy. I didn't notice that. Okay. Okay, number 4. You are too nice. You must learn to say no to people who ask you for favors. Okay, so who can help me translate these sentences into Vietnamese? Yeah, Chị Kiên. Bạn Bạn quá gì nhỉ? bạn quá Nice here means that you are too kind. bạn quá tốt bụng và Đúng bạn rồi, quá là tốt đúng không? Bạn phải làm sao? bạn bạn nên học cách nói không với những người hỏi bạn cho favors. Mean that people ask you for help. Favor hình như ân huệ đúng không? Yeah, okay. It means that you ask people for help. Okay? Tức là cái câu này nghĩa là gì? Bạn quá là tốt đúng không? Là bạn phải từ chối những cái người mà những cái gọi là người vả bạn ấy, được chưa? Ask somebody for favor là kiểu nhờ vả nha.
Okay, so number 5, you spend, Giao Huy. You spend. You spend two Time is a noun. enough time at the computer. You should play outside more often. You spend too enough or too much. You're not turning on your mic, so I can't hear you now. Yeah, Con bảo là enough time. Enough time? You spend enough time? No. You spend enough time at the computer. You should play outside more often. Ok, tức là ý con là kiểu bạn dành đủ thời gian ở máy tính đúng không? Ok. Thế thì sao mình không nói là kiểu bạn dành quá nhiều thời gian ở chỗ máy tính rồi? Thì mình sẽ nói như nào? You spend too many time at the computer. You should play outside more often. Cái từ time ở đây nó là thời gian đúng không? It's a general term. So is it countable or uncountable? Too much. Yeah, too much time, right? So time can also be can be either countable or uncountable depending on the context. Okay, if time means the time in general, so it's an uncountable noun. But if time means like the moment, then you can count it. Okay, but in this case, time is a general term. Okay, refers to the time in general. Okay, so you have to use the word too much. Okay. Number 6, you look exhausted. I think you work. Hưng. Half. Too half. Yeah, I think you work too hard because you look exhausted. What does the word exhausted mean in Vietnamese? Hưng? Exhausted? Mệt. Yeah, đúng rồi. Nó là mệt. Too tired. Exhausted means too tired. Okay, number 7. Viên An, you can't run 10 miles. You aren't. Fit here means strong, have good health. You can run 10 miles. You're too fit. You aren't. What about you using the word enough? You aren't. You aren't too enough. No, I mean that you can use the word enough with the word fit. So we would say fit enough or enough fit. You aren't fit enough. Yeah, you aren't fit enough. That this sentence means you aren't strong enough. You aren't healthy enough. Yeah, you need more training to run 10 miles. Okay, number 8, please don't put Nam Phong, sugar in my coffee. I don't like it too sweet. Nam Phong, number 8. Please don't do too much sugar. Yeah, too much sugar. Okay, so can I use too many in the sentence? Nam Phong, is too many the correct answer, like the other alternative? Too much. Yeah, too much is the one, right? Because sugar is countable or uncountable? Uncountable. Yeah, uncountable. So we have to use too much. Okay, Bảo Châu, I don't like people who ask Too many questions. Yeah, too many questions. Okay, too many questions. Number 10, we don't have Quỳnh Vi. We don't have enough time. Yeah, we don't have enough time to have another coffee. We need to leave now. Okay, so thank you everyone for your participation. Now I'll send you a link. I'll send you a link to a test to review what we have learned today. I think that what we have learned today is pretty easy to you, right? Like you all have already, you have already learned this before. So I bet it's pretty easy for you to complete the test. Like maybe in just 5 minutes. Okay.
So let me copy the link and put it in the chat box. Okay, so in the chat box, you can find a link to the test of today's lesson. So just click on and follow the link and then fill in what needs to be filled in, right? Okay, your name and your answer to 10 questions. And then you'll receive a mark to see how well you understand this lesson, okay? If you're having any problems, don't hesitate to tell me either in chat box or by turning on your mic, okay? So you got 10 minutes to complete the test. It's pretty easy. I don't think that it would take you 10 minutes, maybe just 5. Các bạn có vấn đề gì với bài test không? Làm được luôn rồi đúng không? Yeah, okay. Các bạn làm cho cô nha. Nếu bạn nào làm xong rồi thì các bạn có thể gõ cho cô ở phần chat nhé để cô có thể biết ha. Cô ơi cô, mình phải viết cả cái câu đấy lại hay là mình điền từ thôi ạ? Con chỉ cần điền từ thôi con nha. Con chỉ cần viết cho cô cái từ to hoặc là cái từ is not kết hợp với cả cái từ ở trong ngoặc ha. Còn nếu mà trong một số trường hợp mà con muốn add thêm cái từ gì đó mà con thấy phù hợp thì ok, con có thể add thêm nhưng mà không cần phải viết lại cả câu nha. Ok. Cô ơi, cái này nó chấm luôn hay là cô chấm ấy cô? Nó chấm luôn con ạ. Thế nên là con chỉ cần viết cho cô Con cái vâng. hoặc là enough này và cộng với cả cái từ ở trong ngoặc thôi. Nếu mà con muốn thêm cái từ gì đó để nó đúng ngữ pháp thì ok, con cứ việc thêm vào. Nhưng mà nhớ con thêm vào thì cái đáp án mặc định của nó là cái đấy Thì cô sẽ chấm tay lại cho con không phải lo ha. Vâng. Hỏi cô. Ví dụ nhá, cái trường hợp mà các bạn phải thêm từ vào là cái trường hợp nào? Là cái trường hợp khi mà cái từ too nó kết hợp với cả danh từ đúng không các bạn? Có phải là bình thường các bạn dùng too các bạn sẽ nói thẳng là too hot or too early nếu mà cái từ hot với cả early nó đang là tính từ hoặc là trạng từ đúng không? Thế nhưng mà khi mà cái từ too kết hợp với cả danh từ thì nó phải thêm cái từ gì ở phía trước nhỉ mọi người nhỉ? Mọi người có nhớ không? Là khi mà từ to kết hợp với danh từ ấy thì nó phải thêm cái từ gì không? Much và many. Đúng rồi, much hoặc là many đấy là cái từ mà các bạn sẽ phải thêm vào khi mà các bạn kết hợp với danh từ. Nếu mà các bạn dùng cái từ to nha. Bạn nào xong bài thì có thể nhắn cho cô trong phần chat nha.
Rồi cô. Cô chưa mở mic cô. Ok, cảm ơn Hưng nhá. Hưng nói gì nhỉ? Xong rồi nhận gửi gì cô? Xong rồi thì con cứ ấn gửi nha. Con đã hiện tại là cô đã thấy Phương Vi nhắn cho cô là con xong rồi này. Và Quỳnh Vi cũng xong rồi. Ok, hai bạn Vi lớp mình đã xong rồi nha. Và Hưng cũng đang nộp bài đúng không? Và thêm bạn Viên An cũng xong rồi. Ok. Hiện tại là cô đang nhận được 5 câu trả lời rồi nha. Của Quỳnh Vi, Phương Vi, Viên An, Bảo Châu và Hoàng Hưng. Đó. Thì các bạn cứ xem là các bạn đang bị sai ở cái câu nào nhá. Sau đó thì cô sẽ bắt đầu chữa nha. Hiện tại là cô nhận được 6 câu trả lời rồi nha. Lớp mình là có 9 bạn, là còn 3 bạn nữa thôi. Đúng hết thì có cần xem lại không? Ok, đúng hết thì quá tốt rồi các bạn. Cháu đã gửi lại. Cháu đã gửi lại à? Làm lại bài à? Dạ, sống thêm nhìn. Con cũng đang làm lại, con tắt mất cái trang đáp án rồi nên là. Ok. Nếu các bạn muốn làm lại thì các bạn cứ làm lại nha. Hiện tại là cô nhận được. Ok. Ui, hơn một câu. Cô nhận được khá là nhiều câu trả lời rồi. Hiện tại là cô nhận được 10 bài rồi. Và lớp mình có 9 bạn thôi. Là hai bài của Hưng đúng không? Rồi, bây giờ cô sẽ chữa cho các bạn nhé. Trong cái câu này đúng không? Trong mấy cái phần bài mà cô giao cho các bạn ấy thì chủ yếu là các bạn bị làm sai cái câu 10, được chưa? Các bạn nhìn thấy các bạn hình của cô chưa nhỉ? Nhìn thấy rồi đúng không? Để cô phóng to lên nhé. Rồi, thế thì bây giờ chúng ta sẽ cùng chữa với nhau nhé. Đầu tiên thì bây giờ cô sẽ có cái câu 1 này. I can't carry this suitcase. Và đáp án sẽ là it's too heavy. Thì bạn nào viết hoa ấy thì sẽ bị tính là sai. Thì các bạn biết rồi đấy, các bạn sẽ chỉ viết hoa nếu mà nó đứng ở đâu thôi hả các bạn? Chí Kiên, mình sẽ viết hoa khi nào? Mình sẽ viết hoa khi nó đứng đầu câu. Đúng rồi, mà trong khi cái câu này thì nó đâu có đứng đầu câu đâu đúng không? Thế nên là các bạn sẽ không đặt đầu câu nhá. Thì các bạn Cô ơi, sẽ... ai viết đáp án A kìa cô? Cô cũng không biết là ai lại viết ở đây đúng không? Mà trong khi mà đề bài nhá, các bạn phải nhớ này, là khi mà mình làm bài mình phải đọc kỹ đề bài. Đề bài là gì? Fill in the blanks using to or enough. Tức là các bạn sẽ điền vào cái chỗ trống sử dụng cái từ to hoặc là cái từ enough với cả cái từ nó đang để trong ngoặc, được chưa? Và các bạn có thể add any words if needed. Có nghĩa là các bạn thể thêm từ nếu mà nó cần thiết. Thì cái chỗ này thì nó không cần thiết phải thêm từ gì cả nên các bạn sẽ là too heavy, ok? Là quá nặng. Câu số 2 này, this bag isn't, đáp án sẽ là big enough. Vẫn có một số bạn điền là enough big.
Thì các bạn nhớ này, cái từ big từ loại của nó là tính từ, đúng chưa? Mình sẽ sử dụng danh từ mới đứng đằng sau từ enough thôi. Còn nếu mà tính từ với trạng từ thì các bạn phải đặt đằng trước cái từ enough, được chưa? Nó sẽ là big enough. Ok? Cô vẫn có bạn viết là Cô nghĩ là cái bạn điền ơ này chắc là kiểu điền để lấy đáp án đúng không? Cô cũng chưa biết là bạn nào. Kiểu có những thanh niên kiểu xảo quyệt lắm. Điền cái chữ cái ơ vào xong rồi để lấy đáp án. Ok, number 3. Cô ơi cô Ơi. cái bài đấy con chỉ mỗi viết hoa đầu câu phát, viết hoa cái đầu chữ phát sai phát hết toàn bộ bài luôn. Ok. Thì tắt cái viết hoa đi. Nhưng mà nhớ cho cô nhá, là mình không ở đầu câu thì mình đừng có viết hoa đúng không? Thế cái enough big này có phải của Gia Huy không? Cái enough viết hoa này có phải câu này có phải của Gia Huy không? Đúng ạ. Đấy. Thế nhưng mà nhá, kể cả con viết thường đúng không? Thì nó vẫn bị nó vẫn bị sai ấy, tại vì là cái từ big nó là tính từ mà con. Mà có phải cô dạy con là tính từ với trạng từ phải đứng trước enough không? Đó. Rồi câu tiếp theo này, câu số 3 á. Câu số 3 thì mình sẽ có cái từ warm nó là tính từ đúng không? Thì enough sẽ đặt đằng trước tính từ, được chưa? Thì nó sẽ là warm enough. Vẫn có một số bạn vẫn là enough warm là sai này. Các bạn nhớ nhá. Cái từ warm ấy nó là tính từ thì nó phải đứng đằng trước cái từ enough chứ không phải đứng đằng sau đâu, đúng không? Câu số 4 cái từ worry cũng là tính từ, được chưa? Thì nó sẽ đáp án là too worried. Đây, câu này chắc là của Gia Huy đây, viết hoa hết đúng không? Còn bạn nào điền là worried enough thì nó sẽ không phù hợp nghĩa các bạn, được chưa? Câu này phải là gì? Mẹ tôi quá lo lắng để có thể đi ngủ được, thế nên là cô ấy mới thức trắng cả đêm, được chưa? Rồi câu số 5 này, I don't like this fizzy drink, it's much, thì đáp án sẽ là too sweet. Các bạn nhớ nhá, phía trước cái từ too sweet có nghĩa là quá ngọt ấy, các bạn hoàn toàn có thể nhét thêm một số cái trạng từ để bổ nghĩa vào. Ví dụ như là cái từ much là dùng để nhấn mạnh, ok? It's much too sweet. Đấy, chứ không phải là sweet enough nha. Sweet enough thì nó sẽ không phù hợp nghĩa. Too much sweet thì cũng không đúng nha. Cái từ sweet ở đây thì nó là tính từ mà con, đúng không? Thế nên là mình sẽ không có cái từ much ở đây. Mình sẽ sử dụng thêm cái từ much với cả many nếu mà đằng sau nó là danh từ, được chưa? Còn cái từ much ở đây thì nó đang là trạng từ, nó bổ nghĩa cho cái cụm là too sweet ấy, thì nó không sao. Nhưng mà too much sweet thì ở đây nó không phù hợp ha. Câu số 6 này, I haven't got enough time, đó là đúng. Vẫn có một số bạn điền là time enough, đúng không? Đấy. Ok, câu số 17 này sẽ là too young to drink. Đấy, câu này chắc là của Gia Huy đây đúng không? Ok, tiếp theo nha, câu số 8 này. Câu số 8 thì đáp án sẽ là enough money. Thì các bạn thấy này, money nó là cái danh từ, thế nên nó đang đứng đằng sau cái từ enough, đúng không? Ok, vẫn có bạn điền là too many money. Cô có điền là too many hoặc là many too đúng không hả các bạn? Có. Cháu điền. Cháu điền là thế sao cháu lại điền too many với too many được đúng không? Money thì nó là danh từ không Phải too much money. Đúng rồi, phải là too much money. Nhưng mà trong cái câu này thì we weren't able to buy tickets for both the games because we didn't have too much money. Ok, too much money thì nó cũng make sense. Nhưng mà mình điền too many thì chắc chắn là sai, đúng không? Ok. Number 9, I couldn't see her anywhere because it was getting too foggy. Đó là đúng. Too much foggy thì không được ha. Too much fog thì được, nhưng mà foggy nó là tính từ rồi nên là mình sẽ không sử dụng cái từ much hoặc là từ many đứng phía trước, ngay phía trước nha. Đó. Ok, tiếp tục này, câu số 10 này, you still make, đáp án sẽ là too many mistakes. Vẫn có bạn điền là too much mistakes, mặc dù là mistake các bạn có thấy nó có đuôi s gì không? Có đuôi s gì tức là nó countable hay là uncountable à mọi người? Countable. Đó là countable và plural đúng không? Thì chắc chắn thì nó sẽ phải là too many. Sao tự dưng lại có money ở đấy? Bạn nào Hình mới như ai vừa nộp ấy. money đây? Trong khi cái danh từ họ cho là mistake cơ mà, đúng không? Nên là các bạn chú ý nhá. Cái danh từ mistake ở đây ấy, là những cái lỗi lầm, nó là một cái danh từ đếm được số nhiều, đúng không? Nên là mình phải nói là too many. Đó, sẽ là too many mistakes. Còn bạn nào mà kiểu đang nộp cả đống cái chữ A này nhá, thì rút kinh nghiệm nha, không làm cái kiểu này nhá, làm bài phải trung thực nhá. Ok, rồi, thế đó là toàn bộ cái nội dung bài học ngày hôm nay. Thì cô thấy là về cơ bản thì các bạn nắm được, nhưng mà vẫn có một số bạn bị nhầm ở cái chỗ là cái từ enough khi mà kết hợp với tính từ hoặc là trạng từ thì vị trí của cái từ enough nó sẽ đứng ở đâu. Thì các bạn cứ thuộc cái mẫu câu ấy, như kiểu là hot enough thì chứng tỏ là cái từ hot nó đang là tính từ. Tức là khi mà cái từ enough kết hợp với tính từ nha, các bạn sẽ đặt cái từ enough ở đằng sau, được chưa? Hoặc là ví dụ các bạn nhớ cái cụm là enough money, tức là gì? Tức là khi mà có danh từ thì enough sẽ đặt đằng trước danh từ. Ok? Okay, so that's all for today. Thank you for your participation.
Yeah, okay, so goodbye. Goodbye Goodbye, teacher. teacher. See you again. Goodbye. Bye. Yeah, I hope to see you again.